Hello, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với Green Happiness, kênh thủy sinh của Việt Nam. Và hôm nay trong video clip lần này thì mình sẽ chia sẻ với các bạn về kinh nghiệm của bản thân trong việc làm thế nào để giúp cây thủy sinh có thể phát triển đỏ rực rỡ. Các bạn có quan tâm đến vấn đề này không? Nếu có, hãy cùng giải mã với video clip của Green Happiness nhé. Các bạn chơi bể thủy sinh thì chúng ta đều mong muốn có được một chiếc bể phát triển vô cùng rực rỡ, cây xanh ra xanh, đỏ ra đỏ. Tuy nhiên để có thể có những chiếc bể thủy sinh với cây đỏ phát triển đẹp được thì đây không phải là một vấn đề dễ dàng, và chính bản thân cá nhân mình cũng có nhiều lúc thất bại rồi. Vì thế là hôm nay trong clip lần này thì mình sẽ chia sẻ với các bạn một số kinh nghiệm của bản thân. Các cụ đã từng nói đó là gì nhỉ? Nhất nước này, nhì phân này, tam cần này, tứ giống. Vì thế vấn đề đầu tiên mình đề cập với các bạn trong video clip lần này đó chính là câu chuyện về nước. Hãy cố gắng làm sao chúng ta tạo ra được một môi trường nước ổn định cho chiếc bể thủy sinh của các bạn, để các cây thủy sinh có cơ hội phát triển đẹp nhất có thể. Và mình sẽ chia sẻ với các bạn về một số thông số nước mà mình nghĩ rằng nó phù hợp với chiếc bể thủy sinh và giúp cho cây cối phát triển căng tràn sức sống nhất có thể. Đó là về nhiệt độ này, nhiệt độ làm sao chúng ta có thể giữ ổn định được trong khoảng từ 25 cho đến khoảng 28 độ. Mình thấy rằng 25 độ là nhiệt độ tối ưu rồi, nhưng mà nếu mà không thể giữ được ở mức độ này thì chúng ta có thể đảm bảo ở mức khoảng tầm 26 hoặc cùng lắm nó khoảng 28 độ. Trên 28 độ thì mình thấy cây thủy sinh phát triển kém đi rất là nhiều. Đặc biệt là trên 30 độ thì gần như là cây thủy sinh không thể phát triển được. Các bạn cần lưu ý vấn đề này nhé. Chúng ta có thể lắp chiller là thiết bị làm mát nước, mình đã từng giới thiệu với các bạn rồi đó. Còn nếu mà chúng ta không có nhiều điều kiện thì chúng ta cố gắng là lắp quạt cho bể và kê bể ở một nơi nào mát nhất trong phòng các bạn, để có thể giảm cái nhiệt độ của chiếc bể của chúng ta xuống cái ngưỡng khoảng 25 đến 28 độ là tốt nhất. Thế còn về một số cái chỉ số nước khác, ví dụ như là độ pH chẳng hạn, thì mình thấy rằng độ pH trung tính rơi vào tầm khoảng 6,5 đến 7,5 là phù hợp với chiếc bể thủy sinh. Và điều kiện nước máy của chúng ta hiện nay thì pH rơi vào tầm khoảng 7 đến 7,5, mình nghĩ là hoàn toàn có thể chấp nhận được. Về chỉ số chất rắn hòa tan thì theo như mình thấy cây thủy sinh nó sẽ ưa nước mềm một chút. Nếu các bạn có thể lọc nước hoặc là có thể thay nước bằng hệ thống lọc RO chẳng hạn đấy, thì chắc chắn rằng chất lượng nước chúng ta sẽ kiểm soát được tuyệt đối. Tuy nhiên với nước máy, thông thường mình thấy nếu mà TDS, tức là một cái chỉ số chất rắn hòa tan, chúng ta có thể đo bằng cái bút đo của Xiaomi hoặc là một số loại đang bán trên thị trường mà ra cái mức TDS khoảng tầm 150 thì mình nghĩ rằng hoàn toàn có thể chấp nhận được. Thế còn về vấn đề dinh dưỡng thì sao? Đương nhiên rồi, đây là một vấn đề hết sức quan trọng, bởi vì cây trồng nói chung và cây thủy sinh nói riêng thì đều cần dinh dưỡng để phát triển. Chúng ta thường nhắc đến những yếu tố như là yếu tố đa lượng này, yếu tố vi lượng này. Đa lượng thì đó là đạm, lân, kali, còn vi lượng đó là ví dụ như là canxi này, magie này, hay là đồng nhôm, sắt vụn các kiểu. Thì chúng ta biết rằng là cây cối để mà có thể đánh giá được cái nhu cầu của nó về dinh dưỡng thì rất là khó. Vì thế là dựa theo kinh nghiệm chơi của mình thì mình nhận thấy một điều rằng là một chiếc bể thủy sinh khi mới setup thì ban đầu lượng dinh dưỡng nó rất là nhiều. Để cây thủy sinh có thể đỏ ngay trong giai đoạn đầu tiên thì mình không khuyên cáo các bạn, bởi vì nếu mà chúng ta ép sáng, chúng ta ép đỏ ngay trong giai đoạn đầu bể mới setup lúc mà cây còn chưa kịp bén rễ và hấp thụ dinh dưỡng được nhiều thì khả năng bể các bạn bị gieo hại rất là cao. Và mình được khuyên các bạn là sau khi khoảng 2 tuần đối với những chiếc bể Hà Lan này, hoặc là sau khoảng 1 tháng rưỡi đến 2 tháng với chiếc bể phong cách tự nhiên kết hợp nhiều loại cây cối thì chúng ta mới tiến hành ép sáng để có thể giúp cây thủy sinh đỏ hơn. Và khi đó thì mình cũng nhận thấy một điều rằng là trong khoảng thời gian đầu tiên khi mà mới setup cây nó còn đang cần phải hấp thụ dinh dưỡng để nó lớn rất là nhiều. Còn sau khoảng 1 tháng, 2 tháng rồi lúc này cây cối của mình đi vào cái gọi là chiều sâu, mình tập trung hơn, tức là cây mình không cần những cái yếu tố đa lượng quá nhiều để cây lớn nhanh nữa. Và vì thế là khi mình bổ sung phân nước vào bể thì mình cũng thường là chỉ sử dụng các loại phân vi lượng, bổ sung thêm canxi này, magie này, hoặc là bổ sung thêm sắt vào trong bể thủy sinh ở một cái liều lượng vừa phải. Thực ra kinh nghiệm về sử dụng phân nước của mình thì mình cũng không muốn là các bạn lạm dụng phân nước quá, và vì thế là mình cũng không có thiết bị nào đo để kiểm chứng được cái lượng phân nước cho bể.
Vì thế mình thường sử dụng các loại phân nước của hãng, ví dụ như của Sichem chẳng hạn. Và theo kinh nghiệm chơi của mình đó là mình sẽ bổ sung khoảng 1/2 liều theo cái liều hướng dẫn của nhà sản xuất, 1/2 liều thôi ạ. Và mình theo dõi xem cây cối phát triển có ổn hay không và vấn đề về rêu hại như thế nào, thì sau đó mình sẽ đưa ra được cái cách thức chơi phân nước cho riêng mình và cho từng chiếc bể sinh, chứ dường như là không có một công thức chuẩn chung nào cả. Vấn đề thứ ba mà mình muốn chia sẻ với các bạn đó là về CO2. CO2 thì chúng ta có nhiều cách để đưa CO2 vào trong bể. Thực ra ngay bản thân trong nước đã có CO2 rồi, nhưng với những chiếc bể thủy sinh cây cối phát triển nhiều thì mình nghĩ rằng lượng CO2 này không thể đủ được. Nhiều bạn có thể sử dụng là CO2 dạng chúng ta gọi là cung cấp carbon, dạng carbon liquid, tức là dung dịch carbon này, hoặc là CO2 viên sủi chẳng hạn. Nhưng cá nhân mình thì mình nghe nhiều bạn chia sẻ rằng là có lẽ là những cái sản phẩm này nó sẽ phù hợp với những chiếc bể nhỏ, khoảng tầm dung tích vài chục lít nước thôi. Còn với những chiếc bể khoảng tầm 100 lít nước đổ lên thì có lẽ tối ưu nhất vẫn là hệ thống CO2 cấp ngoài. Chiếc bể này của mình thì mình theo dõi và mình học hỏi một số kinh nghiệm của anh em, tức là mình để CO2 bật cả ngày luôn, chứ mình không bật ngắt theo đèn nữa. Và khi mà bật CO2 cả ngày thì thứ nhất là nó tạo ra sự ổn định về pH, nó giúp cho môi trường nước nó giữ sự ổn định tốt hơn và chắc chắn cây cối sẽ không bị xáo trộn về môi trường sống của nó. Thứ hai đó là khi mà chúng ta bật CO2 cả ngày như vậy thì lượng CO2 trong nước nó luôn dồi dào. Như bạn bảo là thế bật bao nhiêu là vừa đủ, mình thì đưa ra quan điểm đó là chúng ta cứ bật làm sao miễn là cá không bị chết là được. Và khi đó thì mình có một số lưu ý với các bạn, đó là bình thường với một chiếc bể như thế này các bạn có thể bật CO2 là rơi vào tầm khoảng 3 giọt một giây nếu mà theo cái đếm giọt các bạn. Thì khi mà mình bật cả ngày thì mình có thể giảm xuống chỉ cần bật khoảng 2 giọt hoặc 1 giọt trên một giây thôi, và chúng ta bật cả ngày. Như vậy lượng CO2 của chúng ta cũng không bị quá là dư thừa lãng phí, và chúng ta vẫn đảm bảo cho chiếc bể của chúng ta ổn định được cả ngày. Thế nhiều bạn bảo là làm thế nào để an toàn cho cá, thì mình khuyên các bạn là vào buổi tối các bạn có thể là cắm thêm sủi oxy cho bể của các bạn, hoặc đơn giản hơn rất nhiều đó là trong bể các bạn luôn luôn phải có một thiết bị, đó chính là lọc váng các bạn ạ. Vâng, và đây các bạn thấy đây là chiếc lọc váng thủy tinh mà mình đã lắp cho cái đầu in của hệ thống lọc của mình. Và như vậy thì chiếc lọc váng này nó hoạt động cả ngày, không bao giờ lo tắc cả. Vì thế là khi lọc váng nó hoạt động thì nó sẽ pha tan được sức căng của nước. Vì vậy nó giúp cho oxy ở trong không khí dễ dàng hòa tan hơn. Vì vậy có thể nói rằng chiếc bể sinh các bạn đang đầy đủ cả CO2 và cả oxy. Vì thế cây cối cũng như là cá cũng như là các loại sinh vật trong bể vẫn phát triển tốt được. Điều thứ tư mà nhiều bạn quan tâm đó là chính là câu chuyện về ánh sáng. Trên những cái cảm nhận của mình và kinh nghiệm chơi thì mình nhận thấy rằng chúng ta dù là chơi bóng trắng này, bóng T5 này, ánh sáng 10.000K, 6.500K, hay là chơi những loại LED hiện đại với cả mắt LED RGB các kiểu đó, thì chúng ta vẫn có thể làm cho cây thủy sinh phát triển đỏ được. Bởi vì trong các cái ánh sáng của những cái loại bóng sử dụng cho bể thủy sinh nó đầy đủ các cái giải màu phù hợp cho bể thủy sinh. Tuy nhiên là nếu các bạn có điều kiện và chúng ta đầu tư được những cái đèn LED, chúng ta hay gọi là thần đèn đó, những loại đèn LED công nghệ mới này, tương đối là mắc tiền này, thì chúng ta chắc chắn sẽ được trải nghiệm cảm giác ngắm nhìn bể sinh tuyệt vời hơn. Bởi vì chúng ta có thể điều chỉnh được các cái giải màu. Ví dụ như chiếc bể này của mình là mình có thể tăng cái giải màu đỏ lên để giúp cho cái việc cảm nhận về mắt của chúng ta khi nhìn cây cối thì trở nên rực rỡ hơn, đẹp mắt hơn. Vâng, và đó tất nhiên là những cái điểm tối ưu của những loại đèn công nghệ mới, và điều đương nhiên đó là tiền nào của đấy. Còn một cái vấn đề nữa đó là thời gian chiếu sáng ạ. Với những chiếc bể để có thể giảm được vấn đề về rêu hại thì mình thường khuyên các bạn là bật đèn khoảng 8 tiếng và chia làm 2 lần trong ngày. Thế nhưng các bạn biết trong tự nhiên thì các loại cây nó hấp thụ ánh sáng ở trong cái khoảng thời gian chiếu sáng kéo dài. Ví dụ như vào mùa hè thì cây có thể hấp thụ tới một ngày là 10 mấy tiếng ánh sáng chiếu đó. Vì thế đối với chiếc bể thủy sinh cũng tương tự như vậy. Với chiếc bể của mình mà mình muốn ép sáng cây thì mình thường cố gắng là làm sao duy trì được khoảng thời gian chiếu sáng trong khoảng 12 tiếng, thậm chí là có thể là 15 tiếng.
Và tất nhiên rồi, với những chiếc đèn công nghệ cao, chiếc đèn LED như của mình ở đây thì mình có thể để cái cường độ chiếu sáng theo từng cái đất thời gian khác nhau. Ví dụ như ban ngày lúc mới bật đèn thì ánh sáng để mức thấp hơn một chút, giống kiểu khi mà mặt trời mới bình minh lên. Sau đó là đến tầm buổi trưa thì ánh sáng sẽ ở mức mạnh nhất, để tất cả các mức sáng mạnh nhất có thể, để giúp cho cây giống như kiểu là đang đón nhận cái ánh sáng vào buổi trưa hè rất là gắt vậy. Và mình cảm nhận được rằng là cây cối sẽ phát triển rất là rực rỡ trong một khoảng thời gian chiếu sáng dài. Tuy nhiên là khi chiếu sáng dài, chắc chắn vấn đề các bạn phải đối mặt đó là câu chuyện về gieo hại rồi. Vì thế các bạn muốn ép đỏ cây để sinh, hãy cố gắng trong giai đoạn ép đỏ cây, hãy dành thời gian để theo dõi, để chăm sóc bể hàng ngày, để có thể xem nếu có vấn đề về gieo hại, chúng ta có thể phải điều chỉnh vấn đề về chiếu sáng ngay lập tức. Và cuối cùng là câu chuyện về giống. Chắc chắn rồi, những loại cây thủy sinh lá đỏ mà hôm nay mình giới thiệu với các bạn, những loại cây mà dễ trồng các bạn có thể ưu tiên tìm kiếm trước. Ví dụ như là các loại cây dòng diệp tài hồng, ví dụ như là tân đế tài hồng này. Thứ hai rất tuyệt vời, rất đẹp nhưng mà kém đỏ hơn tân đế một chút, đó chính là diệp tài hồng lá táo này. Tiếp theo nữa là diệp tài hồng lá kim hoặc là diệp tài hồng lá hẹp. Và đặc biệt là đừng có quên những loại cây như kiểu là huyết tâm lan, chúng sẽ ra lá màu đỏ rất là đẹp, rực rỡ. Và đại hồng diệp nữa, đấy là những loại cây mình giới thiệu với các bạn. Chúng ta có thể dễ dàng tìm kiếm nó được ở hầu hết các shop thủy sinh. Nếu như các bạn ở tỉnh hoặc là ở những thành phố mà chúng ta không có các shop thủy sinh thì có lẽ là chúng ta phải liên hệ với những đơn vị kiểu như là Thủy Sinh Tím này, hay là Vũ Aqua này, hay là Bách Khoa Aqua ở Hà Nội. Còn ở trong thành phố Hồ Chí Minh thì mình thấy cũng nhiều lắm đó, các bạn có thể search Google để chúng ta có thể tìm ra những địa chỉ mua nhé. Thế còn những loại cây mà khó tính hơn, các loại cây màu đỏ khó tính hơn, ví dụ như là các loại vẩy ốc này, hoặc là những loại cây như là liễu đỏ răng cưa, loại cây thật là tuyệt vời mình rất thích ở trong chiếc bể này. Hoặc là những loại cây có cái sắc màu tím hồng như là bu xếp chẳng hạn á, thì chắc chắn nó sẽ đòi hỏi cái cách thức chăm sóc này, về nhiệt độ này, về yêu cầu về ánh sáng, về dinh dưỡng khắt khe hơn. Và vì thế từ khi mới chơi này hay là đã ở level cao rồi thì các bạn hãy cứ trải nghiệm và chúng ta hãy thử tự mình điều chỉnh, tự mình cảm nhận để có được kết quả tốt nhất cho thú chơi của riêng mình các bạn nhé. Và video clip của mình đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Hy vọng rằng những cái chia sẻ của mình sẽ giúp ích để cho các bạn có được những chiếc bể xinh đẹp tuyệt vời. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian để theo dõi video clip. Hẹn gặp lại các bạn trong những video clip kế tiếp. Và đừng quên nhớ đăng ký kênh để có thể theo dõi được nhiều clip hơn nhé. Xin chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại.